Xin chào mọi người, lại là mình đây. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về hội chứng mạch vành, có gì mong mọi người góp ý. Tại sao bệnh lý mạch vành lại đáng sợ? Bệnh động mạch vành có khả năng dẫn đến các biến chứng nguy hiểm như đột tử, khoảng 30%, 50% bệnh nhân nhồi máu cơ tim cấp bị đột tử trước khi đến bệnh viện. Bệnh suy tim, do thiếu máu cục bộ cơ tim kéo dài hoặc sau nhồi máu cơ tim, làm tim to, có bóp kém, hở van tim. Để biết bệnh lý mạch vành đáng sợ như thế nào thì chúng ta phải biết bệnh lý mạch vành là gì. Bệnh mạch vành là tình trạng xuất hiện khi một hoặc nhiều nhánh của động mạch vành bị hẹp, hay bị cản trở do sự hình thành những mảng bám tích tụ bên trong. Các động mạch trong cơ thể chúng ta vốn dĩ mềm mại và đàn hồi, nay trở nên hẹp và cứng hơn do sự xuất hiện có các mảng bám qua thời gian, như cholesterol và các chất khác bám trên thành mạch máu, gọi là chứng xơ vữa động mạch. Khi bệnh mạch vành tiến triển, sự lưu thông máu qua động mạch trở nên khó khăn hơn. Hậu quả là cơ tim không thể nhận đủ lượng máu và oxy cần thiết, dẫn đến tình trạng đau thắt ngực hoặc nhồi máu cơ tim. Hầu hết các cơn nhồi máu cơ tim xảy ra khi một cục máu đông đột ngột di chuyển đến đoạn hẹp của mạch máu, gây tắc mạch và chấm dứt nguồn cung cấp máu cho tim, gây tổn thương tim vĩnh viễn. Bên cạnh đó, với diễn tiến nặng dần theo thời gian, bệnh mạch vành khiến cho cơ tim hoạt động nhiều hơn và trở nên suy yếu dần, dẫn đến tình trạng suy tim và loạn nhịp tim. Đây là những biến chứng vô cùng nguy hiểm của bệnh mạch vành. Chính vì vậy, sự hiểu biết đầy đủ về bệnh sẽ giúp cho việc chẩn đoán, phát hiện sớm và điều trị hiệu quả hơn. Như vậy, hội chứng vành cấp gây ra những biến chứng gì? Suy bơm, phân độ theo Qlip, 1. Không có dấu hiệu của suy tim sung huyết, 2. Có T3 và trên hoặc rêu ẩm, 3. Phù phổi cấp, 4. Sốc tim, rối loạn nhịp tim, nhiều loại RLNT, tổn thương cấu trúc của tim, vỡ vách liên thất gây thông liên thất, tràn khí màng tim, tràn máu màng tim, đứt cấu trúc cơ nhú gây hở van hai lá, viêm màng ngoài tim, huyết khối ra hệ thống gây tắc mạch. Bệnh lý mạch vành đáng sợ như vậy, những dấu hiệu nào là của bệnh lý mạch vành? Nó còn tùy thuộc vào từng thể bệnh. Thuật ngữ hội chứng động mạch vành cấp hay còn gọi tắt là hội chứng vành cấp, HCVC bao gồm nhồi máu cơ tim NMCT, cấp có đoạn chênh lên trên điện tim đồ STEMI. Nhồi máu cơ tim là gì? Nhồi máu cơ tim là hiện tượng một cục huyết khối đột ngột làm tắc động mạch vành, mạch máu nuôi xung quanh quả tim. Hiện tượng này làm cho máu không chảy đến nuôi được phần cơ tim, và làm một phần cơ tim bị chết đi. Hội chứng vành cấp không có chênh lên, HCVCKSTCL. Hội chứng vành cấp không có chênh lên bao gồm hai dạng bệnh cảnh, NMCT không chênh lên, NSTEMI và đau thắt ngực không ổn định, UA. Về lâm sàng và điện tim đồ không có sự khác biệt giữa hai bệnh cảnh này. Sự phân biệt là NSTEMI có sự tăng dấu ấn sinh học cơ tim trên các xét nghiệm, còn UA thì không có. Việc điều trị hội chứng vành cấp không có chênh lên có sự khác biệt cơ bản so với STEMI ở cách tiếp cận, các yếu tố thời gian và phương thức điều trị không hoặc có thuốc tiêu sợi huyết. Hội chứng vành cấp không chênh lên bệnh cảnh lâm sàng nặng tương tự STEMI, nhưng diễn tiến chậm hơn, cho phép có thời gian để đánh giá nguy cơ, điều trị nội khoa tối ưu trước. Các điều trị cũng gần như trong STEMI và không có chỉ định điều trị tiêu sợi huyết. Hội chứng vành cấp là biến cố nặng, cấp cứu của bệnh lý động mạch vành DMV, là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong tim mạch và các biến chứng nặng về sau. Trong đó, hội chứng vành cấp không chênh lên vẫn chiếm tỷ lệ hàng đầu trong các biến cố mạch vành cấp ở các nước đã phát triển và trên thế giới. Hiện đã có nhiều tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị hiệu quả HCVC, nhưng vẫn là một thể bệnh rất nặng và cần được quan tâm. Hội chứng vành cấp là biến cố nặng, cấp cứu, vậy những dấu hiệu nào nghĩ đến hội chứng vành cấp? Cơn đau ngực, trong hội chứng mạch vành cấp có thể đến đột ngột với tính chất rất dữ dội, nhưng cũng có thể khởi phát từ từ với mức độ đau nhẹ hoặc chỉ là khó chịu ở ngực. Người bệnh thường mô tả cảm giác giống như bị đè nén, bóp chặt hoặc bỏng rát. Đau có thể lan lên cổ, hàm, vai, cánh tay. Các triệu chứng khác bao gồm hồi hộp, lo lắng, đánh trống ngực, vã mồ hôi, chóng mặt, choáng váng, đầu óc quay cuồng, mệt mỏi bất thường không rõ nguyên nhân, buồn nôn hoặc nôn mửa. Cơn đau có thể kéo dài trên 30 phút, nghỉ ngơi không làm mức độ đau giảm đi. Chẩn đoán hội chứng mạch vành cấp. Ngoài các triệu chứng lâm sàng, nhiều xét nghiệm khác cũng cần được thực hiện, trong đó quan trọng nhất là điện tâm đồ, ECG và xét nghiệm máu. Điện tâm đồ ECG, xét nghiệm này giúp đo hoạt động điện bên trong trái tim thông qua các điện cực gắn ở da. Từ các xung điện bất thường có thể cho thấy tình trạng thiếu máu cơ tim. Một số dạng xung điện còn có thể cho biết vị trí mạch vành bị tắc nghẽn. Tiêu chuẩn chẩn đoán chênh lên trên đái tháo đường. 1. Chênh lên ở điểm G tại ít nhất 2 chuyển đạo liên tiếp nhau. Tại chuyển đạo V2 và V3. Nam 40 tuổi, G 2,5 mm.
Nam 40 tuổi, G 2mm. Nữ, G 1,5mm. Các chuyển đạo khác, G 1mm. 2. Tiêu chuẩn sóng cuộn bệnh lý trên đái tháo đường. Tại V2, V3, bất kỳ sóng cuộn 0,02 giây hoặc hình ảnh QS. Tại ít nhất 2 chuyển đạo liên tiếp nhau có cuộn 0,03 giây và sâu 1mm hoặc hình ảnh QS. Tại V1, V2, giờ 0,04 giây và giờ trên dây một cùng sóng tê dương đồng dạng, không có rối loạn dẫn truyền đi kèm. 3. Tiêu chuẩn SLAP-A chẩn đoán nhồi máu cơ tim trên bệnh nhân có block nhánh trái, hoặc có tạo nhịp thất phải. Chênh lên cùng chiều 1mm, 5 điểm. Chênh xuống ngược chiều 1mm, 3 điểm. Chênh lên ngược chiều 5mm, 2 điểm. Có 3 điểm, chẩn đoán nhồi máu cơ tim với độ đặc hiệu 98%. Xét nghiệm máu, có thể giúp phát hiện một số enzyme do tế bào cơ tim bị chết giải phóng vào máu. Những kết quả thu được từ điện tâm đồ và xét nghiệm máu, kèm theo các dấu hiệu và triệu chứng của bệnh nhân, thường được sử dụng để chẩn đoán ban đầu hội chứng mạch vành cấp. Và những thông tin này sẽ giúp bác sĩ xác định được tình trạng cụ thể của hội chứng mạch vành cấp đang xảy ra là gì. Các kỹ thuật khác có thể được chỉ định thực hiện nhằm làm rõ tình trạng bệnh lý, hoặc để tìm ra nguyên nhân, hoặc để có phương pháp chẩn đoán, điều trị và theo dõi phù hợp. Chụp động mạch vành, đây là kỹ thuật sử dụng hình ảnh X-quang để đánh giá tình trạng các mạch máu nuôi tim. Một ống thông catheter dài, kích cỡ nhỏ sẽ luồn vào động mạch cánh tay hoặc động mạch đùi để tới động mạch ở tim. Thuốc cản quang sẽ được bơm vào các mạch máu qua catheter. Hình ảnh chụp X-quang, sau khi sử dụng thuốc cản quang sẽ cho thấy tình trạng của các mạch máu, tình trạng lưu thông, vị trí hẹp tắc. Song song với chẩn đoán, các bác sĩ cũng có thể tiến hành can thiệp ngay trong quá trình chụp. Siêu âm tim. Siêu âm tim là kỹ thuật sử dụng sóng siêu âm qua đầu giò để tái hiện lại hình ảnh của tim lên màn hình. Bác sĩ sẽ dựa vào những hình ảnh quan sát được để đánh giá hoạt động của tim, cũng như phát hiện những bất thường đang xảy ra. Xạ hình tưới máu cơ tim. Kỹ thuật này sẽ giúp xác định cơ tim có được tưới máu đầy đủ hay không. Kết quả xạ hình sẽ giúp bác sĩ xác định vị trí cơ tim bị thiếu máu. Chụp cắt lớp vi tính động mạch vành, giúp bác sĩ phát hiện những chỗ mạch vành bị hẹp hoặc tắc. Điều trị hội chứng mạch vành cấp. Hội chứng mạch vành cấp là một tình trạng khẩn cấp, người bệnh cần nhận được hỗ trợ y tế càng sớm càng tốt. Điều trị bằng thuốc. Ưu tiên hàng đầu đó là các thuốc giãn mạch, thuốc làm tan cục máu đông và ngăn ngừa cục máu đông hình thành mới. Từ đó sẽ cải thiện lượng máu cung cấp cho các cơ tim, giảm bớt tình trạng đau tức ngực. Phẫu thuật và can thiệp ngoại khoa. Trong trường hợp người bệnh không đáp ứng với thuốc điều trị, tùy thuộc vào tình trạng bệnh mà bác sĩ sẽ chỉ định phẫu thuật hoặc can thiệp ngoại khoa. Nong mạch vành và đặt stent. Một ống dài có bóng ở đầu sẽ được đưa vào vị trí động mạch vành bị tắc hẹp, sau đó bóng sẽ được bơm căng để một khung kim loại nở ra áp sát vào lòng mạch vành, nhằm mở rộng vị trí lòng mạch vành bị tắc hẹp và giữ cho nó không bị hẹp lại. Phẫu thuật bắc cầu động mạch vành, dùng một mạch máu tại cẳng chân hoặc tay để thay thế bắc nối tắt qua vị trí bị tắc nghẽn. Chẩn đoán NONSTEMI. Chẩn đoán nhanh NMCT cấp 0 chênh lên với XN học sinh cho Ponin, ESC 2011. Rule in và rule out NMCT cấp bằng CTN. Rút ngắn thời gian rule out, giảm thời gian nằm cấp cứu, giảm chi phí, giảm sự lo lắng của bệnh nhân và người nhà. Rút ngắn thời gian rule in, giảm tử vong và biến chứng. 1. Điện tâm đồ. Trong cơn đau có thể thấy sự biến đổi của đoạn S. Thường gặp nhất là đoạn S chênh xuống nhất là kiểu dốc xuống, T âm nhọn, đảo chiều, S có thể chênh lên thoáng qua. Nếu S chênh lên bền vững hoặc mới có xuất hiện block nhánh trái, thì ta cần phải nghĩ đến NMCT. Có tới trên 20% bệnh nhân không có thay đổi tức thời trên đái tháo đường, nên làm đái tháo đường nhiều lần. Việc phân biệt DTNKOD với NMCT cấp không có chênh lên chủ yếu là xem có sự thay đổi của các chất chỉ điểm sinh học cơ tim hay không. 2. Các chất chỉ điểm sinh học cơ tim. Các chất chỉ điểm sinh học cơ tim thường được dùng để chẩn đoán, phân tầng nguy cơ và theo dõi là troponin T hoặc Y. Tốt nhất là các xét nghiệm siêu nhạy, như troponin T học sinh hoặc troponin Y học sinh.